Thank you. Now, I would like to invite Mr. Barry Sutherland, our head of school, onto the stage for the welcome remarks. Welcome, everybody. Ladies and gentlemen, I am honored to welcome the following distinguished guests today. Ms. Win T. Ut M, the chairwoman of AISVN. Mr. Joe Aldis, the elementary school principal and Duke of Bristol. Dr. Chandra McGowan, secondary principal, and a mummy of Michael and Emma. And we also have Lady Victoria Croft with us today, Director of Extracurricular Activities, and Duchess of Glasgow. Okay, Toiten La Tai Strawberry, as the kids know. Good afternoon, Miss M. Teachers and our amazing grade 5s. Really appreciate you teachers being here on golden hour on a Friday afternoon. I know it's sacred to some of you, but we got a lot to celebrate. Graduation for the grade 12s is always a bittersweet time. This is grade 12 graduation, right? And it's especially bittersweet because for parents it means that students are going to be leaving the school for good. And they might as well be climbing on board a rocket ship and heading to the moon and another galaxy because they're not coming back. And one thing for certain about grade 12 graduation, it's going to happen tomorrow morning, is that there's definitely going to be a lot of tears. Really hard on parents. But grade 5 promotion is more of a party. So I hope you're going to get that idea today because it just represents a small step within the school. And we're not really saying goodbye at all, so there's not going to be any tears tonight. But parents, please understand that, I think you know this, the clock is ticking. The kids only have another 7 years of secondary education. And while that may seem like a long time, as a parent myself, I can assure you it is not a long time. And time will go very quickly because they grow up so fast. Because if you think about our grade 5 students right now, and grade 5s will want you to think back 7 years ago when they were 3 and 4 years old. Like a lot can happen in that time. Now, most of them are out of diapers now, so that's a good thing, and they can keep themselves clean most of the time. But the amount of growth that you see in children in a 7-year period is about the same as, I don't know, going from, say, Baby Yoda up to a full-grown Mandalorian, right? So the big celebration for me is that they get to move up, but they're still staying in the AISVN family. They're not going anywhere. And they're definitely ready to move on from elementary school. I think we realized that on the Matagui trip. And although their teachers are sad to see them go, most of them, they're well prepared, and the PYP has really prepared them so well for the MYP. And I do want to thank all of the grade 5 teachers for doing such an awesome job. So maybe we can give them a round of applause while we're here. Okay, well, it wouldn't be a step-up ceremony grade 5 if I didn't try to scare you a little bit. Exciting times lie ahead for all of you. MYP learning, manage back, advisory lessons, 8 different subjects with 8 different teachers, assemblies, dances, service clubs, junior model United Nations, sports day, and all the secondary traditions that go along with it. And so grade 5, you're going to have to say goodbye to Mr. Andy. Where's Mr. Andy? He's hiding out back?
You're going to have to say goodbye to Mr. Andy, but you're going to say hello to Mr. Tom over in grade 6. He's your community leader, right? Grade level community leader. Right? Mr. Tom can't be with us because he's sick today, apparently. Mr. Tom is our grade 6 community grade level leader, all right? And he really wants to be called Commander Tom because he's really in charge of grade 6. So when you see him, Commander Tom, if you want to salute, I saw somebody saluting when they were walking down the aisle here. You go for it, okay? So I know that you're going to really enjoy your adventure with Commander Tom. So, my little Mandalorians, strap on your jetpacks and have an amazing adventure in grade 6. This is the way. Yeah. Okay. Well, enough from me. I'd like to introduce the real stars of the show here. We've got 2 students who are grade 5 students, and it's their own promotion ceremony today. They've worked really, really hard on their scripts and learning it, and they're going to also be performing an additional role of MC, and they're going to be keeping everybody on task and in order, right? So if they see any of the parents here looking and scrolling through their feeds and not paying attention, they're going to be calling security. So, ladies and gentlemen, your MCs for the evening are Rosie and Rico, otherwise known as the 2 R's of grade 5. So can you give them a warm welcome, please? Thank you, Mr. Barry. Welcome, everyone. My name is Rico. Please welcome my fellow MC Rosie. We will be your MC for this ceremony. I welcome you to American International School, Vietnam Elementary Grade 5 Promotion Ceremony. Cảm ơn thầy Barry. Xin trân trọng kính chào toàn thể quý phụ huynh, quý thầy cô và các bạn học sinh khối lớp 5. Em tên là Trần Bảo Ngân, Rosie và bạn em là Lê Gia Bảo. Rico sẽ là người dẫn chương trình cho buổi lễ ngày hôm nay. Xin chào mừng quý vị đến với buổi lễ ghi nhận hoàn thành chương trình cấp tiểu học trường quốc tế Mỹ của học sinh khối lớp 5. Thank you for coming to join us in celebrating our AISVN Grade 5 community. We look forward to presenting a fun and exciting glimpse of our hard work and dedication to you this evening. Cảm ơn sự hiện diện của quý vị ngày hôm nay để cùng chúc mừng tập thể khối lớp 5 trường quốc tế Mỹ Việt Nam. Chúng em hy vọng buổi lễ sẽ giúp quý vị nhìn lại được những khoảnh khắc thú vị cũng như quá trình học tập chăm chỉ và nhiệt huyết của khối lớp 5 trong suốt năm học vừa qua. This evening is very much about looking forward, but we begin with a little glimpse back in time. Please welcome Misu and Suka with their reflections on their time in elementary school at AISVN. Buổi tối hôm nay có rất nhiều điều để mong đợi, nhưng chúng ta sẽ bắt đầu với việc quay ngược dòng thời gian. Xin chào mừng bạn Misu và Suka với những chia sẻ về quãng thời gian học tập tại cấp tiểu học trường quốc tế Mỹ Việt Nam. Good evening, family, teacher, and student. My name is Misu, and this is Suka, best friend since pre-K. We are coming to the end of 7th year in elementary school at AISVN, and we would like to share a little bit of this journey with you today. We have been in AISVN for 7 years now, from pre-K to grade 5. So we have been learning here since 4-year-old, and we were here in teacher was Miss Bethany. She was very kind to everyone and helpful. She was our best teacher in pre-K. We made lots of friends in pre-K. And now there is still our friends in grade 5. We were very sad and missed our teacher when we left pre-K. But we also had a wonderful teacher in kindergarten, Miss Jessica and Mr. Joe. So it was okay. In fact, this happened to us 6 times. And each year we had an other wonderful and kind teacher.
My next teacher was Miss Julie, Miss Vanessa, Miss Jessica, Mr. Devin, and now Mr. Dave. Many of these teachers have moved on to the other school and other country. I know Mr. Devin is in Korea. This is quite sad for us, but I hope Mr. Devin and the other teachers are happy whenever they are. And obviously, all the Vietnamese and subject teachers have made such a difference to me. Subject like art, music, drama, PE, Vietnamese, and more. Every subject is important, but the most important thing in my opinion is the hard work teachers make to do more interesting, useful. Make good artist, mover, singer, and actor. I don't care who is the most special in AISVN, they are all great teachers and all special to me. AISVN is the best school ever. It has helped me a lot with my learning, made me have a lot of friends. They are all good friends and great teachers. I have been able to do so much at this school, learning, activity, spending time with my teacher and friends. In class, we have learned so much fun stuff like science, making mini games, and so much more. Sometimes we get to do Kahoot or Blue Get in class, which we all love. It's not all work at AISVN Drew. We can go outside to the playground to chat or play our favorite games like tag, hide and seek, or some more games that we make up. I was asked to share my more memorable moment with you, but how can I choose? We have a lot of events in the last 7 years. Halloween event, Christmas event, New Year, Tet, International Women's Day, Earth Day, they are just examples. Wearing colored clothes on Thursday, having handfuls of candy from secondary and dress up at Halloween, wearing our traditional clothes at Tet, these are all the memories that I will take me to grade 6. The COVID pandemic made things very difficult for everyone, including all of us here at AISVN. As well as missing school, many students missed an opportunity to get a grade 5 trip, but we were lucky to have a trip to Madagui last week, all together for 3 days and 2 nights. Including the teacher, Madagui is in the forest and some great activity. Grass sliding, zipline, rock climbing, and great food. But best of all, we spent some time together and it was a great way to end grade 5. Thanks you to everyone who helped plan this trip for us. Overall, the best thing in AISVN is we can learn with all the teachers in all grades. Homeroom, art, music, PE, Vietnamese, and drama, including Mr. Andy, Mr. Joe, Ms. Tita, the office staff, the nurse, and more. They are all kind people who are respectful to us, always keep us safe and always help us when we need them. They are always here for us. Thanks you all, teacher, for supporting students and being helpful. Thank you. Thank you, Misu and Suka. That was a wonderful start to our evening. Xin cảm ơn Misu và Suka. Đó quả là một phần mở màn tuyệt vời cho buổi tối ngày hôm nay. We have 7 classes in grade 5 this year, and we will hear some sharings from their teachers on the screen. This will be followed by promotion certificates and awards for students. Năm học này, khối lớp 5 có tổng cộng 7 lớp và chúng ta sẽ cùng lắng nghe thông điệp của các giáo viên chủ nhiệm dành cho từng lớp. Tiếp theo đó sẽ là phần trao giấy chứng nhận hoàn thành chương trình cấp tiểu học và giải thưởng cá nhân. Starting us off is grade 5A and grade 5B. We will watch a message video that Mr. Garrett, 5A homeroom teacher, and Miss Susan, 5B homeroom teacher, have recorded for their class. And after that, we would like to invite Mr. Garrett, Miss Susan, Mr. Joe E. as principal, and Mr. John E. LL teacher to the stage. Chúng ta sẽ bắt đầu với lớp 5A và lớp 5B. Trước tiên, chúng ta sẽ xem một đoạn thông điệp mà thầy Garrett, giáo viên chủ nhiệm lớp 5A, cô Susan, giáo viên chủ nhiệm lớp 5B muốn dành cho lớp 5A và lớp 5B. Sau đó, chúng em xin mời thầy Garrett, cô Susan, thầy Joe, hiệu trưởng cấp tiểu học và thầy John, giáo viên phát triển Anh ngữ bước lên sân khấu. Well, there's lots of funny moments. Lots of funny moments. The strange thing happens around Christmas time. School bell rings. With the Christmas jingle for recess or lunch. My class seem to find it hilarious, and I have no idea why. Only they know.
We've had a lot of jokes over the year, but some that come to mind would be playing the 5B war science game, or when we sing the Rosie and Jim song every morning, or maybe when Miss Suslin came to teach PE. They've taught me a lot about perseverance. The more you try, the more you succeed. 5B taught me that we are better when we work together. 5B have been praised so many times by different teachers for working well together, and it just shows that when you work well as a team, amazing things can happen. We've talked a lot this year about developing a growth mindset, especially as they transition to secondary school, and that their future success will be determined by their attitude. So embrace the challenge. Grade 6 is going to be a change for everyone, so look out for one another. And also, don't spend all your money in the Eagle Cafe. And now the certificates for 5A and 5B. Và bây giờ là phần trao giấy chứng nhận hoàn thành chương trình cấp tiểu học cho các em học sinh lớp 5A và 5B. Xin mời em Châu Nhã Chi, Chi 5A và em Hồ Tấn Long Henry 5B. Minh Điêu 5B. Hoàng Ngạn Kỳ Daniel 5A và Hứa Gia Long Philip 5B. Lê Hải Trường, Kumi 5A và Hứa Khánh Châu, Châu 5B. Xin mời em Lê Minh Thiện, Hai 5A và Lê An Minh, Sudi 5B. Tiếp theo xin mời em Nguyễn Bảo Khang Kevin 5A và Lê Hải Yến Kelly 5B. Xin mời em Nguyễn Hoàng Bảo Minh Minh 5A và Lý Uyên Thư Yumi 5B. Tiếp theo xin mời em Nguyễn Hoàng Thiên Kim Hana 5A và Nguyễn Lê Hoàng Long Leo 5B.
xin mời em Nguyễn Vĩnh Minh Duy 5A và Nguyễn Ngọc Thanh Thơ 5B. Xin mời em Trần Thục Nghi 5A và Phan Thái Sơn Best 5B. Tiếp theo xin mời em Trịnh Huy Hoàng 5A và Trần Khải Nghi Sunny 5B. Xin mời em Trương Trần Bảo Thư Lily 5A và Trần Xuân Đức Anna 5B. Congratulations, 5A and 5B. Mr. Garrett and Miss Susan will now share with us some students from their classes who have shown outstanding growth and community spirit throughout the year. Outstanding Growth Awards are awarded in celebration and recognition of exceptional or consistent progress in new learning over the entire school year. This could be self-management, academic, behavioral, or goal-based growth. Community awards recognize those who have consistently demonstrated excellent citizenship throughout the year and their time in elementary school. Xin chúc mừng hai lớp 5A và 5B. Bây giờ thầy Garrett và cô Susan sẽ trao giấy khen cho một số học sinh của lớp mình. Những em đã thể hiện sự tiến bộ xuất sắc và tinh thần cộng đồng xuyên suốt năm học. Giải thưởng tiến bộ xuất sắc là giải thưởng chúc mừng và công nhận sự tiến bộ đặc biệt hoặc nhất quán đối với việc học kiến thức hoặc kỹ năng mới xuyên suốt năm học. Điều này có thể là kỹ năng tự quản lý bản thân, tiến bộ về học thuật, tiến bộ về hành vi hoặc về sự tiến bộ dựa trên mục tiêu đã đề ra.
Giải thưởng tinh thần cộng đồng công nhận những học sinh luôn thể hiện mình là công dân xuất sắc trong suốt cả năm học trong trường tiểu học. Awards for outstanding growth are Giải thưởng dành cho học sinh có sự tiến bộ xuất sắc của lớp 5A, 5B là xin chúc mừng mấy em 5A Trần Nguyễn Khánh Thi Suri và Trần Thục Nghi Nghi. 5B xin chúc mừng hai em Hoàng Bảo Minh Biêu và Trần Xuân Phúc Anna. Và giải thưởng dành cho học sinh có tinh thần cộng đồng của lớp 5A và 5B là xin chúc mừng hai em 5A Lê Minh Thiện Harry và Trịnh Huy Hoàng Hoàng. Tiếp theo hai lớp 5B em Lý Liên Châu Duy Bùi và Vũ Hoàng Tùng Thon. Xin chúc mừng một lần nữa toàn thể lớp 5. One of the highlights of the grade 5 year is PYPX exhibition. To learn a little bit more about this special event, please enjoy this video of our PYPX journey. Một trong những điểm nổi bật của khối lớp 5 năm nay là buổi triển lãm chương trình tú tài quốc tế cấp tiểu học, được gọi tắt là PYPX. Để nhìn lại toàn bộ quá trình của buổi triển lãm, xin mời quý vị thưởng thức một đoạn phim ngắn ghi lại những hình ảnh đáng nhớ của sự kiện này.
Thank you, grade 5, for a great example of learning through inquiry. And thank you to our school marketing department for capturing it so well in this video. Xin cảm ơn khối lớp 5 vì thể hiện một ví dụ tuyệt vời về học tập thông qua truy vấn. Và chúng em cũng xin cảm ơn phòng marketing vì đã ghi lại những khoảnh khắc thật đẹp này trong đoạn phim ngắn vừa rồi. We continue our presentation this evening with grade 5C and grade 5D. Please enjoy the message video from Mr. Dave, 5C homeroom teacher, and Mr. Garen, 5D homeroom teacher. And after that, we would like to welcome Mr. Dave, Mr. Gavin, Mr. Joe, and Mr. John to the stage. Tiếp theo là phần trao giấy chứng nhận hoàn thành cấp tiểu học và giải thưởng của lớp 5C và lớp 5D. Xin mời quý vị xem đoạn thông điệp của thầy Dave, giáo viên chủ nhiệm lớp 5C, và thầy Gavin, giáo viên chủ nhiệm lớp 5D. Và sau đó chúng em xin kính mời thầy Dave, thầy Gavin cùng với thầy Joe và thầy John bước lên sân khấu. Funniest moment? I'm not sure I could pick out one of our funniest moments. And there's way too many inside jokes to count. But I will say some of our funnest moments were in the baking room. There's nothing like preparing meals and feasting together. We'll never forget it. I think the funniest moment of the year was when we were asked to decorate the door for Halloween. The kids had lots of fun making decorations, and we won the prize for the best decorated door, and we got to go to Eagle Cafe, which was lots of fun. Well, 5C proved once again that every child is amazing and they improve in their own way. I think throughout the year, the kids have taught me a lot about Vietnamese culture. There's lots of pressure, so rise above it. Harness the good energy. Block the bad. Feel the flow. Remember that learning from failure is what leads to eventual success. So don't say, when you failed, say, I can't do it yet. Hello. And now it's a certificate for 5C and 5D. Bây giờ sẽ là dần trao giấy chứng nhận hoàn thành cấp tiểu học của lớp 5C và 5D. Xin mời em Đặng Ngọc Ánh Minh, Coca 5C, Benjamin Đức John Spol, Ben 5D. Đoàn Bích Hà, Julie 5C và Đặng Trung Dũng, Leo 5D.
mời em Lê Hoàng Bảo Ngân Jenny 5C và Nguyễn Hà Anh Thư Mina 5D. Tiếp theo xin mời em Lê Khánh Hưng Ryan 5C và Nguyễn Hoàng Lan Lan 5B. Xin mời em Lê Ngọc Nguyên Phong Nguyên 5C và Nguyễn Ngọc An Nhiên Anna 5B. Xin mời em Nguyễn Hồng Phương Iris 5C và Nguyễn Quốc Anna Nathan 5B. Tiếp theo mời em Nguyễn Quốc Anh 5C và Phạm Bảo Thiện Kim Cherry 5B. Xin mời em Nguyễn Văn Minh Phong Bill 5C và Phạm Đức Lam Lam 5D. Xin mời em Phạm Đức Phú Phú và Shotaro Roche Shot 5D. Xin mời em Phạm Minh Anh 5C và Trần Bảo Ngân Rosie 5B. Mời em Phạm Minh Vũ Sheila 5C và Trần Minh Thiện Thiện 5B. Tiếp theo, xin mời em Trần Ngọc Minh Anh, Cherry 5C và Trần Thiên Minh Minh 5B. Xin mời em Trần Thủy Tiên Lisa 5C và Trần Triệu Nhân Benjamin 5B. Tiếp theo xin mời em Trần Trọng Nhân Ngân 5C và Trương Văn Long Alex 5B.
học sinh lớp 5C và 5D. Bây giờ thầy đây và thầy Gavin sẽ trao giấy khen cho một số học sinh của lớp mình. Những em đã thể hiện sự nỗ lực xuất sắc trong việc học tập và sản xuất. Awards for outstanding growth in Phải, giải thưởng dành cho học sinh có sự tiến bộ xuất sắc của lớp 5C và 5D là chúc mừng các em Hàng Đục Tấn Đạt Thôn và Trần Ngọc Minh Anh Cherry lớp 5C cùng với hai em lớp 5D Nguyễn Hà Anh Thơ Mina và Trần Minh Thiện. For community school, AISVN 5BR. Giải thưởng dành cho học sinh có tinh thần cộng đồng của lớp 5C và 5D là xin chúc mừng em sau đây. Lớp 5C, Lê Gia Bảo Rika và Trương Gia Linh Lê. Lớp 5D xin chúc mừng Emily Maya Kiều and Nguyễn Hoàng Lan. Congratulations. Congratulations again, 5C and 5D. Xin chúc mừng một lần nữa hai lớp 5C và 5D. Xin cảm ơn các em. Now we would like to share some of the wonderful talents our grade 5 students have. Please welcome grade 5 students to the stage with the first of our dancing performance, Đón Ánh Mặt Trời. Bây giờ sẽ là phần biểu diễn tài năng của học sinh khối lớp 5. Xin mời các bạn lớp 5 lên sân khấu với màn trình diễn đầu tiên của buổi lễ ngày hôm nay với tiết mục múa Đón Ánh Mặt Trời. Mở tung cửa sổ đón ánh mặt trời, lại một ngày mới đã kề thăm tôi. Hãy gác lại nào kìa bầy chim ơi, hãy nở nụ cười nụ hoa ơi, thật đáng cuộc đời. Thế lại đến hẹn năng lại lên trên đường ta giao bước,
bên cạnh nhau tìm chân trời mới mà ta đã luôn ao ước. Khó cần mây cũng không cần lui, ta cùng nhau vượt qua vận xui. Hy vọng những khoảnh khắc gặp nhau chẳng có lần cuối. Vì chưa có lắm đắng cay, ta cho nhau cởi nắm tay. Tim ta thêm bao sức mạnh, ta vẫn sẽ đứng lên rất nhanh. I know bạn là người sẽ luôn bên tôi. Bầu trời nhiều lúc sẽ kéo đến mây âm mù, cùng nhau xua tan nắng nắng lên thôi. Có khó khăn gì thì tôi đã có bạn bè. Giờ hiếm nguy nào thì tôi đã có bạn bè. Sẽ đi bên nhau đi khắp thế gian. Pa-da-pa-pa-pa. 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 Có khó khăn gì thì tôi đã có bạn bè. Giờ hiếm nguy nào thì tôi đã có bạn bè. Sẽ đi bên nhau đi khắp thế gian. Nào cùng xoay nhìn, nào cùng xem thôi. Sẽ thấy cuộc đời tuyệt vời như cánh vạn hoa. Thế lại đến hải năng lại lên trên đường ta giao bước. Thank you, grade fives. That was a wonderful dancing performance. Cảm ơn bạn lớp 5, tiết mục biểu diễn rất là tuyệt vời. We continue our presentation this evening with grade 5E and grade 5F with the video message from the homeroom teachers, Miss Juliet and Mr. Dan. After that, we would like to invite Miss Juliet, Mr. Dan, Mr. Joe, and Mr. John to the stage. Chúng ta sẽ tiếp tục phần trao giấy chứng nhận hoàn thành cấp tiểu học và giải thưởng của lớp 5E và lớp 5F. Xin mời quý vị xem đoạn phim từ cô Juliet, giáo viên chủ nhiệm lớp 5E và thầy Dan. Sau đó chúng em kính mời cô Juliet, thầy Dan và thầy Joe cùng với thầy John lên sân khấu. When 5E dressed up as Dalmatians for Halloween, it was such a great time. So, I think the funniest moment of the year was probably when Ben was pretending he didn't know the difference between permanent and board markers. That was pretty good. 5E taught me this year is once you set your mind to something, anything is possible. My class taught me to always stick with what we tried. They put forth so much effort this year. 5E, your growth and perseverance this year has been incredible. Enjoy every moment of middle school and don't forget to do your homework. Whenever you're working with fractions, to ABR, always be reducing.
And now is the certificate for 5E and 5F. Bây giờ là phần trao giấy chứng nhận hoàn thành chương trình cấp tiểu học cho lớp 5E và 5F. Xin chúc mừng các em Bùi Khởi Long Adam, Avelina Dragon Sando. Xin mời em Trương Duy Thơ, Chi Thơ 5E và Chu Khải Linh theo Linh 5F. Xin mời em Chu Thanh Thủy Bơ La 5E và Huỳnh Thế Khánh Linh Bơ 5F. Xin mời em Đặng Hoàng Long Vinh 5E và Lê Hải Nam Bên 5F. Mời em Đinh Ngọc Sa Phát Philip 5E và Lê Huỳnh Michael Carrier 5F. Tiếp theo xin mời em Hàng Long Nhi Anna 5E và Maharita Parabellista Rita 5F. Xin mời em Lâm Bảo Khanh Thuận 5E và Michael Robert McGowan Michael 5F. Xin mời em Lê Nguyễn Anh Sơn Khôi 5E và Nguyễn Hoàng Long Lucas 5F. Mời em Lưu Văn An Sơ 5E và Nguyễn Hoàng Minh Khang Kevin 5F. Tiếp theo xin mời em Nguyễn Anh Thanh Chất 5E và Nguyễn Minh Quân Tam 5F. Mời em Nguyễn Hoàng Di Lân Pony 5E và Nguyễn Học Hà Ngân Apple 5F. Xin mời em Nguyễn Hoàng Nguyên Khang Đát 5E và Nguyễn Ngọc Thanh Tân Kelly 5F.
em Nguyễn Tăng An, An 5E và Nguyễn Quốc Bảo, Brian 5F. Xin mời em Phạm Quang Minh, Evan 5E và Nguyễn Vũ An Nhiên, Nhiên 5F. Tiếp theo xin mời em Trần Viết Khang, Khang 5E và Trần Mỹ Như, Cherry 5F. Và cuối cùng xin mời em Chuôi Tần Thiện Kinh, Chuôi Tần 5F. Congratulations, 5E and 5F. Miss Juliet and Mr. Dan will now share with us some students from their classes who have shown outstanding growth and community spirit throughout the year. Xin chúc mừng các em học sinh lớp 5E và 5F. Bây giờ cô Juliet và thầy Dan sẽ trao giấy khen cho một số học sinh của lớp mình. Những em đã thể hiện sự tiến bộ xuất sắc và tinh thần cộng đồng xuyên suốt trong năm học này. Awards for outstanding growth in 5E and 5F are: giải thưởng dành cho học sinh có sự tiến bộ xuất sắc của 5E và 5F là: xin chúc mừng các em 5E Nguyễn Hoàng Di Lân, Pony và Trần Viết Khang, Khang. Và 5F xin chúc mừng các em Lê Quỳnh, Michael, Kelly L và Nguyễn Minh Quân, Bác. Next, the awards for community and spirit in 5E and 5F are: giải thưởng dành cho học sinh có tinh thần cộng đồng của lớp 5E và 5F là: xin chúc mừng các em 5E Nguyễn Hoàng, Nguyên Khang, Bác, Trần Sĩ Wilson. Và 5F xin chúc mừng hai em Nguyễn Hoàng, Nguyên Khang, Kevin và Nguyễn Vũ An Nhiên, Nhiên.
Grade 5. Grade 5 have spent many hours learning with specialist teachers throughout the year. Please turn your attention once again to the screen, and these teachers would like to share their message to you. Lớp 5 đã dành nhiều giờ học với các giáo viên bộ môn trong suốt cả năm học. Xin quý vị hãy hướng sự chú ý lên màn hình và cùng xem các thầy cô bộ môn chia sẻ thông điệp của mình cho học sinh lớp 5. Spirited. Delightful. Tenacious. Thoughtful. Unique. Happy. Energetic. GOAT. Greatest of all time. They are legends. Challenging. Creative. Nhiều năng lượng. Nhất quỷ nhì ma. Thứ ba học trò. Tâm lý tinh nghịch. Giàu tình cảm. Kho báu tiềm ẩn. Courageous. Siêu đàm phán. Dynamic. Seeing the grade 5 students feel a sense of pride and accomplishment as they approach the end of their PYPX journeys and began to realize that their inquiries had led to something really significant and relevant. Seeing how much they have grown in their attitude in their learning from the beginning of the year to the end of the year now. There were so many memorable moments of me with grade 5 students. From the first time meeting them, then listening to their stories, watching their presentations, and seeing them shining on their own stages in front of their parents. I was especially overwhelmed by their very first rehearsal for PYPX night. For me, the highlight of the year was seeing grade 5 students sharing their inquiries at the PYP exhibition night and their smiling faces after the presentations. The highlight for the year was to see the students display their growth, talent, and enthusiasm for learning when they made artworks that complemented their PYPX exhibition projects. The highlight of the year for me was seeing how grade 5 students developed a body of work showing their personal voice and originality. As students, they have grown a lot. I think it has to be the PYPX end of year performance. It really showed how much more mature the grade 5 children had become since the beginning of the year, and the energy and focus that they showed throughout the performance was outstanding. The highlight for me is to witness the growth of their confidence. I feel very proud of my students whenever they volunteer to become a soloist or when they try their best during our rehearsals or performances. They are just awesome. The fact that we got to know the students really well, since we didn't have to wear masks and we didn't have any interruptions in the school year. So to get to know their individual, unique personalities was very enlightening. The water fight at Sports Day. The highlight of the year was seeing how grade 5 learned how to work together as an ensemble. Với các bạn học sinh đầy cá tính và nhiều năng lượng của lớp cô, thì cô thấy cái khoảnh khắc mà cô đáng nhớ nhất là lúc đó là các bạn học lịch sử. Thì trong những giờ học lịch sử là các bạn thật sự nghiêm túc, thật sự đầy hứng thú khi mà cùng nhau tìm hiểu các sự kiện lịch sử trong quá khứ. Đó là ngày đầu tiên của năm học lớp 5. Cô nhớ là cô đã dạy các con từ hồi lớp 1 và 4 năm đã trôi qua. Khi cô bước vào lớp thì wow, tất cả các gương mặt dường như một nửa thì thân quen, một nửa thì xa lạ. Các con đã hiểu biết rất nhiều, thông minh hơn và cao lớn hơn. Hầu như có một số bạn cô phải ngước lên nhìn khi nói chuyện. Khối lớp 5 mà cô dạy là những bạn học sinh trầm tính, chu đáo và quan tâm nhất. Không biết ngoài giờ học tiếng Việt thì các bạn như thế nào, nhưng mà trong lớp tiếng Việt thì các bạn rất là quan tâm đến người khác, đặc biệt là cô. Trong lớp chỉ cần cô hoặc là bạn nào đó ách xì một cái thì các bạn cũng đã hỏi là cô có ổn không, bạn ổn chứ. Và một điều đặc biệt nữa đó là các bạn nữ trong lớp thì rất là trầm tính, nhưng các bạn nam thì là khá là hoạt ngôn. Đó là niềm đam mê, sự thích thú mỗi khi các bạn tham gia vào dự án sáng tác truyện. Các em đã cho cô những trải nghiệm hết sức tuyệt vời mỗi khi đọc những câu chuyện vô cùng hấp dẫn và thú vị bởi trí tưởng tượng phong phú đến từ các em. Với cô thì các bạn học sinh lớp 5 năm nay rất nhiều năng lượng. Các em thích nói, thích chia sẻ nên không khí lớp học lúc nào cũng rộn ràng.
Vì vậy, khoảnh khắc mà cô nhớ nhất là khi các bạn phải hoàn thành môn lịch sử địa lý. Lúc đó các em nghiêm túc, cẩn thận tới mức mà cô nghĩ là chỉ cần có một tiếng động nhỏ thôi cũng làm các em có thể quên mất bài học. Lớp mình có rất nhiều kỷ niệm hài hước, ấn tượng và bất ngờ, nhưng khoảnh khắc làm cô xúc động và đáng nhớ nhất là ai cũng háo hức cho đến ngày họp phụ huynh. Vì trước đó các bạn đã đề xuất làm một bài trắc nghiệm nhanh 10 câu hỏi về các con để ba mẹ trả lời. Phần đáp án đã được các con làm trước và cho vào một lá thư nhỏ dán lại, cùng với trò chơi đố ba mẹ tìm thấy bóng của các con và cái slide mà con tự thiết kế để thuyết trình với ba mẹ. Lúc ba mẹ làm bài trắc nghiệm hiểu nhau, có con rất hồi hộp, và khi thấy ba mẹ chọn đáp án trùng khớp với mình, cô nhận thấy những ánh mắt lấp lánh yêu thương, tự hào và ấm áp của cả ba mẹ và các con. I love seeing all of my VAL Grade 5 students. They collaborate and accomplish their project, creating and presenting a 3D town. Đó là lúc mà các bạn tự tin chia sẻ ý kiến của mình, dù rằng nó khác biệt. Và sản phẩm cuối cùng đó là những cái huyễn truyện đầu tay của các bạn rất ngây thơ và mang đậm dấu ấn riêng của từng bạn. I love seeing how much all of the grade 5 students have changed and grown this year. The students who were really shy and reluctant to speak, they now wave and they say hello. And then the students who were really unsure about their PYP exhibition, they turned it around, they learned a lot, and they presented their knowledge really well. So I've really enjoyed getting to know all of grade 5 this year. Never stop being curious. Stay curious and never ever stop learning. Every action you take is a vote for a person you wish to become. The more reflective you are, the more effective you are. Keep trying new things, explore your passions, and keep learning more about the world around you. Good luck, grade 5. Stay focused and work towards your goals. Don't be afraid to try new things. Always try your best. Every day is a new opportunity to become the best version of yourself. If the academics are getting harder, always rely on the arts to make you feel better. Don't conform, be an individual, be unique, be different, and make a difference. In the wise words of Cristiano Ronaldo, if you don't believe you are the best, you will never achieve all that you are capable of. You have everything inside of you to be successful. Người mà biết hỏi những điều mà mình chưa biết là nhà bác học, còn những người mà xấu hổ không dám hỏi là kẻ thù của bản thân mình. Vì vậy cô mong là các bạn sẽ tự chủ động tìm hiểu những điều mà các bạn chưa biết. Hãy tự hoàn thành các công việc của mình, sẽ không ai đi theo để giúp đỡ và nhắc nhở các con mãi đâu. Hãy học khi người khác ngủ, hãy lao động khi người khác lười nhác, và hãy chuẩn bị khi người khác chơi bời, và có được ước mơ, giấc mơ của mình khi người khác chỉ biết ao ước. Có một câu nói rất hay về học tập: không biết thì không có gì xấu hổ, chỉ xấu hổ khi ta không chịu học hỏi gì. Cô mến chúc tất cả các bạn học sinh lớp 5 luôn can đảm và kiên trì trên con đường học tập. Lời khuyên của cô dành cho các bạn đó là đường không đi thì không đến, chuyện không làm thì không thành. Vì vậy các em đừng mãi nghĩ mà hãy bắt tay vào thực hiện khi có thể. Cô chợt nhớ đến 2 câu hỏi mà các con từng hỏi cô. Có ai là hoàn hảo hết không? Kể cả thần tượng của mình. Để trả lời, cô muốn gửi đến các bạn câu danh ngôn này: cái gì cũng có vết nứt và đó là nơi ánh sáng chiếu rọi vào. Cô không chắc là trên thế giới này có ai hoàn hảo hết không, nhưng cô nghĩ rằng ai cũng sẽ có ưu và nhược điểm riêng. Nếu như con nhận thấy mình vẫn còn khuyết điểm thì đừng vì thế mà đánh mất sự tự tin nha. Hãy tận dụng điều đó làm điểm khác biệt, tôi luyện và cố gắng hoàn thiện mỗi ngày để viết ra câu chuyện của riêng mình và tỏa sáng theo cách riêng của con. Vậy, thời điểm nào là thích hợp để bắt đầu cố gắng? Và cố gắng bao nhiêu, bao lâu là đủ? Thời điểm tốt thứ nhất để bắt đầu trồng cây là 20 năm trước, và thời điểm tốt thứ hai chính là ngày hôm nay. Việc cố gắng 1% mỗi ngày sẽ tốt hơn là cố gắng hoàn thiện 100% chỉ trong một ngày. Nếu như mỗi ngày con cố gắng 1% thì sau 100 ngày, con đoán xem con đã tốt lên 100% rồi đó. Trong hành trình tiến về phía trước, có thể con sẽ gặp khó khăn, thử thách và đôi lần vấp ngã. Nhưng không sao cả, hãy đứng dậy để nhận ra và tìm ra bài học của riêng mình. Bước chân tiếp theo sẽ mạnh mẽ và dũng cảm hơn. Be yourself, speak up and enjoy every moment in your life. Luôn tin tưởng là mình có thể làm được và cố gắng tốt hơn con của ngày hôm qua. Just take everything one moment at a time. Look on the bright side when you can. Ask for help when you need it. Have fun, enjoy grade 6 because y'all got this. You're going to do great.
On behalf of all grade 5 students, thank you for such a wonderful year. Thay mặt cho toàn thể các bạn học sinh lớp 5, chúng em xin chân thành cảm ơn các thầy cô vì năm học tuyệt vời này. We conclude the presentation section of our ceremony with our final class, grade 5G. This presentation will be followed by a grade 5 coach, Harry from 5A, who will share some of our grade 5 hopes for the future. Please enjoy the message video from Mr. Adam. After we would like to invite Mr. Adam, Mr. Joe to the stage. Phần lễ trao giấy chứng nhận hoàn thành cấp tiểu học sẽ kết thúc với lớp cuối cùng của khối lớp 5, lớp 5G. Sau phần trao giấy chứng nhận và giải thưởng, bạn Lê Minh Thiện, Harry lớp 5A sẽ chia sẻ về những hy vọng của học sinh lớp 5 về tương lai. Xin kính mời quý vị xem đoạn phim thông điệp của thầy Adam, giáo viên chủ nhiệm lớp 5G. Sau đó chúng em kính mời thầy Adam cùng thầy Joe lên sân khấu. The funniest moment was during a class read aloud. I like to read with voices, expression, and onomatopoeia. The whole class jumped in surprise as I bellowed the word bang with a lot of expression and volume. The expression on their face was priceless. Well, they tried to teach me Vietnamese, but I still have a long way to go. Continue to be open-minded and appreciate other people's ideas, opinions, and perspectives. And now is a certificate for 5G. Bây giờ là phần trao giấy chứng nhận hoàn thành chương trình cấp tiểu học cho các em học sinh lớp 5G. Xin mời em Đoàn Xuân Vi, Ruby 5G. Trần Khánh Vân, Misa 5G. Mời em Nguyễn Duy Hoàng, Andy 5G. He's absent today. Hôm nay em Nguyễn Duy Hoàng vắng mặt. Tiếp theo xin mời em Nguyễn Hoàng Minh, Alvin 5G.
trà Sophia. Xin mời em Sunny Kỳ Anh Đào. Sunny. Tiếp theo xin mời em Trần Hiếu Minh Louis. Xin mời em Trần Minh Lâm Xanh. Tiếp theo xin mời em Trần Phạm Minh Vi. Xin mời em Trịnh Quỳnh Đam Mây. Tiếp theo mời em Phó Tổ Quân Nguyên Ca. Và học sinh cuối cùng của 5G cũng như là học sinh cuối cùng của khối lớp 5. Xin chúc mừng em Vũ Hà Chi Mai Cherry. Xin chúc mừng các học sinh lớp 5G. Bây giờ thì là buổi chào thân mật cho một số học sinh của các thầy các em có thể được những tiến bộ xuất sắc và tinh thần cộng đồng của năm học. Awards for outstanding growth for 5GR. Giải thưởng dành cho học sinh có những tiến bộ xuất sắc của lớp 5G là chúc mừng hai em Đoàn Xuân Vi Ruby và Võ Tường Minh Luca. Em Awards for Community Spirit Art. Xin chúc mừng em Hoàng Vũ Thị Huân Lily và Nguyễn Duy Hoàng Andy. Andy Thắng Hạnh. Congratulations once again, 5G. Xin chúc mừng lớp 5G một lần nữa. Xin chúc mừng các em. Xin cảm ơn.
share a few words about what I and some of my fellow grade 5s are thinking and feeling as we move on to secondary school in grade 6. What we think about grade 6, we are looking forward to a lot of things. What we're most excited about is how different subjects are in secondary school compared to elementary school. When we visited on Step Up Day, we saw so many new and exciting subjects. We know this will be a challenge for us, but we can't wait to give them a try. When we had a Step Up Day, we learned a lot about life in grade 6. We are very excited to meet new people in secondary school and our teachers for our first year there. Thank you to all the secondary students for putting on a great show for us. It really helped us to know what we are going to do. Do we have any worries about moving on to grade 6? Well, the current grade 6 students have been telling us that the teachers are mean and much stricter than elementary school. This might be true, or might just be a rumor. I guess we'll just have to find out when we get there. I would be lying if I said we are only looking forward to learning in secondary school. What we are looking forward to is the food. Building a food is great. I mean, who wouldn't want pizza every day? Well, we're hoping for next year to have a fun time being in secondary school for the first time. We are looking forward to the freedoms we will have, and we are hoping we can be responsible when we have this freedom. We're also hoping that we can keep a healthy mind and a healthy body, and have a successful life when we become adults in secondary school. On behalf of all grade 5, nearly grade 6, thank you for joining us this evening. See you all next year. Thank you, Harry. That was really inspiring. From Rosie and myself, it has been a pleasure having you all with us today to celebrate our grade 5 students. We thank you for joining us this evening. We will now pass the stage to Mr. Joe for his closing remark, some image of the year so far, and a farewell performance by grade 5. Cảm ơn bạn Minh Thiện, Harry. Đối với bạn Rico và bản thân em, chúng em cảm thấy rất vinh hạnh khi có mặt cùng với quý vị ngày hôm nay để cùng chúc mừng tập thể khối lớp 5. Chúng em cảm ơn quý phụ huynh vì có mặt tại buổi tối ngày hôm nay. Và bây giờ, em xin mời thầy Châu lên sân khấu phát biểu kết thúc buổi lễ cùng với một số hình ảnh của năm học, và tiếp đó là tiết mục biểu diễn kết thúc chương trình của học sinh lớp 5. Dear parents, teachers, and most importantly, our wonderful grade 5 students. Today marks a significant milestone in your academic journey as you graduate from elementary school and move on into secondary school. It has been an honor to witness your growth and development throughout your time in elementary. And I know I speak for all of us here when I say that we feel immensely proud of each and every one of you. Completing elementary school is a significant accomplishment of which you should be very proud. You have demonstrated You have each grown as PYP learners and global citizens, exemplifying the attributes of the IB learner profile and proudly valuing our Vietnamese cultural values. As you move to secondary school, remember to continue to work hard, set goals for yourselves, and always strive to be the best version of yourself. I want to thank your teachers, parents, and families for their unwavering support throughout your elementary journey. They have been with you every step of the way, cheering you on and providing guidance whenever you need it. I would also like to take a moment to acknowledge the challenging times we have all experienced over the past few years. Despite these obstacles, you have persevered, adapted, and displayed remarkable resilience. Remember that no matter what challenges come your way in future, you have the strength and determination to overcome them and thrive. Finally,
I want you to encourage you to embrace the future with optimism and enthusiasm. There is no limit to what you can achieve, and I am confident that you will continue to make us very proud in secondary school and beyond as you go out into the world and seek to make it a better place for all of us. Grade 5, thank you for allowing us the privilege of being your teachers. Congratulations, Grade 5, and good luck in Grade 6. Ladies and gentlemen, please join me in congratulating them, the elementary school class of 2022. Ladies and gentlemen, as I invite our Grade 5s to the stage for the final time with the song Legends Never Die, please enjoy a slideshow of heartfelt recognitions about the past year.
Testing. What? Legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness, relentless, you'll survive. They never lose hope when everything's cold and the fight is near. It's deep in their bones, they're running to smoke and the fire is here. Pick yourself up, 'cause legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you leave for reaching greatness, legends never die. They're written down in eternity, but you never see the prize and cause the scars collected all their lives. When everything's lost, they pick up their hearts and abandon me. Where it all starts is they start with their heart just to touch and breathe. Oh, pick yourself up, 'cause legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you leave for when the world is calling out your name, begging you to fight. Pick yourself up once more, pick yourself up, 'cause legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends Congratulations, grade 5. I would now like to invite Dr. Chandra and Miss Vicky to the stage to lead our grade 5 students out tonight and on into their future in secondary school.
Và bây giờ xin kính mời cô Chandra, hiệu trưởng cấp trung học, và cô Vicky, giám đốc thể thao, lên sân khấu để đưa học sinh rời khỏi khán phòng như một nghi thức tượng trưng cho việc các em đã chuyển lên cấp trung học cơ sở. Sẽ quay trở lại khán phòng trong một ít phút nữa để cùng chụp hình với phụ huynh. Các em cũng sẽ quay lại để lấy cái nón. Sau đó các em sẽ trả lễ phục tại phòng 510 và 511 trước 19 giờ tối ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị phụ huynh đã tham dự chương trình ngày hôm nay. Xin chúc mừng các em.